Giữa vùng đất khô cằn của sa mạc Mojave, nơi cái nóng thiêu đốt và gió cát cuồn trào suốt ngày đêm, một thế giới hoang dã vẫn âm thầm tồn tại. Đây là mái nhà của những sinh vật kiên cường, từ rắn sa mạc, thằn lằn đến linh miêu và đại bàng. Mỗi loài đều mang trong mình bản năng sinh tồn mãnh liệt, thích nghi hoàn hảo với điều kiện khắc nghiệt nơi Tây Nam Hoa Kỳ. Hãy cùng khám phá sa mạc Mojave Tây Nam Hoa Kỳ, hành trình đầy kỳ thú giữa thiên nhiên hoang sơ và bất khuất. Chào mừng đến với sa mạc Mojave Tây Nam Hoa Kỳ. Giữa lòng Tây Nam nước Mỹ là một vùng đất khắc nghiệt, thách thức chính sự sống. Đó là một vương quốc, nơi không có gì được đảm bảo, và mỗi giọt nước đều quý hơn vàng. Hàng triệu năm qua, thiên nhiên đã tạo nên những sinh vật với hình dạng phi thường, thích nghi hoàn hảo, đến mức chúng dường như thuộc về một thế giới khác biệt với thế giới của chúng ta. Sa mạc Mojave trải dài hơn 120.000 km vuông là một vùng cát nguyên sinh. Ban ngày mặt trời thiêu đốt, biến nơi đây thành lò nung với nhiệt độ lên tới 57 độ C. Nhưng khi màn đêm buông xuống, cái nóng biến mất, để lại một vùng đất băng giá với nhiệt độ dao động quanh 0 độ C. Cái nóng và cái lạnh khắc nghiệt hòa quyện trong một bản hợp xướng khắc nghiệt không ngừng nghỉ. Trên vùng đất Mojave xuất hiện một nhà vô địch, leo vách đá dựng đứng như pháo đài. Cừu sừng lớn sa mạc thể hiện kỹ năng leo trèo ngang ngửa với bất kỳ loài dê núi nào. Với đôi sừng cong oai vệ và cơ bắp mạnh mẽ, chúng đã tiến hóa để chinh phục địa hình hiểm trở, tìm kiếm nguồn tài nguyên mà ít loài động vật có vú lớn nào dám mạo hiểm. Vũ khí bí mật của chúng nằm ở bàn chân, phần móng cứng, sắc, bám chặt vào những tảng đá nhẵn, trong khi phần bên trong mềm mại, linh hoạt, thích nghi với những bề mặt không bằng phẳng. Nhờ thiết kế này, cừu sừng lớn có thể nhảy qua những con dốc hiểm trở với sự tự tin đáng kinh ngạc. Ngay cả một con đực trưởng thành, nặng hơn 120 kg, cũng giữ được thăng bằng hoàn hảo trên những vách đá dựng đứng. Sừng của chúng có thể nặng tới 13 kg, không chỉ là vũ khí trong những cuộc chiến khốc liệt giành quyền sinh sản. Chúng cũng có chức năng rẽ những bụi cây gai góc xuyên qua lớp băng mỏng mùa đông, và là biểu tượng của sức mạnh trong một hệ thống xã hội phức tạp. Trong môi trường khắc nghiệt này, cặp sừng là một di truyền, bằng chứng sống động về sức mạnh và địa vị của từng cá thể trong đàn. Mối quan hệ của cừu sừng lớn với nước là một kỳ quan về trí nhớ. Chúng nhớ lại chi tiết mỗi mùa xuân, trong một lãnh thổ rộng hơn 60 km vuông. Khi khát cả đàn, đi thẳng đến các suối ngầm hoặc các hốc đá có nước, theo con đường cổ xưa mà tổ tiên chúng đã sử dụng hàng thiên niên kỷ. Nhờ khả năng này, chúng sống sót qua mùa khô mà không bị lạc. Dưới cái nóng 50 độ C, cừu sừng lớn áp dụng một chiến lược chính xác, trú ẩn trong các hang đá vào ban ngày và ra ngoài kiếm ăn vào lúc bình minh hoặc hoàng hôn. Bộ lông sẫm màu tưởng chừng như bất lợi, thực ra lại tạo ra luồng không khí làm mát cơ thể, trong khi phần bụng sáng phản chiếu ánh sáng mặt trời. Từng chi tiết trên cơ thể cừu sừng lớn là một công cụ sinh tồn được hoàn thiện qua hàng ngàn năm tiến hóa. Hệ tiêu hóa của chúng cực kỳ hiệu quả, có khả năng xử lý các loại cây có gai và thậm chí cả xương rồng. Môi và lưỡi cứng của chúng là lá chắn chống lại gai. Nhưng trong mùa xuân nở hoa ngắn ngủi, chúng cẩn thận lựa chọn những bông hoa dại bổ dưỡng nhất. Trong vài tuần đó, đàn báo sư tử tận dụng cơ hội để nạp lại năng lượng và chuẩn bị cho những tháng ngày khắc nghiệt sắp tới. Khi một con báo đực thận trọng tiến dọc theo một mỏm đá hẹp, một số viên đá vỡ ra vang vọng khắp thung lũng.
Âm thanh đó không chỉ báo hiệu sự hiện diện của một loài động vật lớn, mà còn kích hoạt một phản ứng dây chuyền trong hệ sinh thái. Đối với những loài săn mồi, nó có thể là một tín hiệu dẫn đường. Đối với những con mồi nhỏ, nó là một lời cảnh báo cần hết sức thận trọng. Trong một hẻm núi xanh tươi, nơi nước khan hiếm tích tụ trong các hốc đá granite, một kẻ săn mồi xuất hiện lặng lẽ. Báo sư tử, còn được gọi là sư tử núi, là loài động vật có vú thống trị của Mojave. Với sức mạnh, sự ẩn núp và trí thông minh, chúng đại diện cho sự hài hòa, hoàn hảo của quá trình tiến hóa. Sinh ra để chinh phục những vách đá dựng đứng và biến chúng thành nhà của mình. Loài mèo tuyệt đẹp này có thể nặng tới 80 kg và dài 2-5 mét từ mõm đến đuôi. Nhưng vẻ đẹp của nó ẩn chứa sự dẻo dai. Không giống như những họ hàng sống trong rừng rậm, báo sư tử sa mạc phải săn mồi trên địa hình trống trải với nhiệt độ khắc nghiệt và con mồi luôn cảnh giác. Sự kết hợp giữa cơ thể nhanh nhẹn và các chiến lược thích nghi khiến nó trở thành sát thủ thầm lặng của loài dê núi. Khi đến gần một khu vực đầy hứa hẹn, báo sư tử đọc địa hình như một bản đồ 3 chiều. Nó lần theo những con đường mòn, nơi đàn cừu tụ tập gần các suối ngầm. Mỗi dấu chân, mỗi vết cào xước hay vết rời đều là một manh mối quý giá. Con mồi đi qua khi nào? Nó kiếm ăn ở đâu? Hay nó đã để lại một sơ hở để tấn công? Sự kiên nhẫn và trí thông minh là những vũ khí nguy hiểm nhất của nó. Sự thích nghi về thể chất của báo sư tử là một kiệt tác của quá trình tiến hóa. Những bàn chân to lớn với móng vuốt có thể co lại cho phép chúng di chuyển lặng lẽ như một bóng ma trên cát và đá vụn. Khi cần thiết, chính những bàn chân đó giải phóng lực mạnh mẽ, bám chặt xuống đất để thực hiện một cú nhảy vọt. Mỗi bước chân là sự cân bằng hoàn hảo giữa sự yên lặng tuyệt đối và sự bùng nổ tức thời. Sức mạnh của đôi chân sau cho phép báo sư tử nhảy cao tới 5 mét theo chiều dọc hoặc hơn 13 mét theo chiều ngang chỉ trong một cú nhảy. Trên địa hình gồ ghề, khả năng này biến chúng thành một loài săn mồi tối thượng. Con mồi tưởng chừng an toàn trên vách đá cuối cùng lại nằm trong tầm với của móng vuốt. Đó chính là nghệ thuật săn mồi trong sa mạc thẳng đứng. Nước, thử thách muôn thuở của chuyển động, được báo sư tử giải quyết một cách đáng kinh ngạc. Chúng chiết xuất phần lớn độ ẩm từ máu và dịch của con mồi, gần như không cần uống. Thận của chúng cô đặt các chất thải đến mức tối đa, giảm thiểu tối đa sự mất nước. Chỉ khi tìm thấy một nguồn nước thực sự an toàn, chúng mới liều lĩnh uống trực tiếp. Tỷ lệ thành công ở sa mạc thấp hơn ở rừng rậm, nhưng mỗi lần bắt được đều vô cùng giá trị. Chỉ một con cừu trưởng thành cũng đủ nuôi một con báo sư tử hơn một tuần, giúp nó tiết kiệm năng lượng và tránh bị săn đuổi liên tục. Với tính kiên nhẫn đặc trưng, nó chọn vị trí gần nguồn nước và biến mỗi lần bắt được thành một lợi thế sống còn. Nó không bao giờ lãng phí. Báo sư tử thường kéo con mồi lớn của mình đến các khe nứt hoặc gờ đá tối tăm. Ở đó, thịt vẫn tươi ngon và tránh xa những kẻ ăn xác thối. Trong khi báo mô hùa thực hiện điệu nhảy sinh tồn không ngừng nghỉ, kẻ săn mồi thầm lặng này vẫn ẩn mình, sẵn sàng tấn công khi có cơ hội, giống như một bóng ma bất tử của dãy núi Rocky. Mojave là nơi thử thách tột cùng, nơi chỉ những sinh vật cứng rắn và khôn ngoan nhất mới có thể sống sót. Khi bình minh ló dạng, hơi thở cuối cùng của không khí trong lành dần tắt. Ngay lúc đó, từ một hang tối, một di tích sống động của thời tiền sử xuất hiện. Đó là loài rùa sa mạc, mang trên mình bộ giáp được rèn luyện qua hàng triệu năm tiến hóa. Loài rùa sa mạc có thể nặng tới 7 kg, di chuyển chậm rãi trên mặt đất khô cằn. Mỗi bước đi đều được tính toán để tiết kiệm năng lượng và
giữ lại độ ẩm quý giá. Mai của nó là một pháo đài sinh tồn. Nó phản chiếu ánh nắng mặt trời thiêu đốt, bảo vệ nó khỏi những kẻ săn mồi và các yếu tố tự nhiên. Nhưng bộ giáp đó cũng là một gánh nặng. Mỗi chuyển động đều là một quyết định giữa sự sống và cái chết. Điều kỳ diệu nhất của rùa sa mạc là khả năng dự trữ nước. Bóng nước của nó có thể chứa tới 40% trọng lượng cơ thể, biến nó thành một bể chứa nước sống động giữa vùng đất khô cằn này. Nhờ vậy, trong những tháng dài khi mưa chỉ còn là ký ức, sinh vật cổ xưa này kiên cường chống chọi, vượt qua những giới hạn mà ít loài nào dám thử thách. Khi những cơn mưa thưa thớt rơi xuống, chú rùa nhanh chóng thu thập từng giọt nước quý giá nhỏ xuống mài, uống thật nhiều để dự trữ nước cho cả năm. Vào những ngày hè nóng nực, chú rùa ẩn mình trong những hang do chính móng vuốt của mình đào. Ở đó, nhiệt độ duy trì khoảng 27 độ C, một thiên đường mát mẻ giữa sa mạc nóng bỏng. Những hang động này là một kỳ quan của kỹ thuật động vật và có thể tồn tại hàng thập kỷ. Chúng không chỉ được rùa sử dụng mà còn được nhiều sinh vật sa mạc khác tìm đến để trốn thoát khỏi cái nóng chết người. Khi mùa thu đến và thời tiết dịu dần, chú rùa từ từ trồi lên tìm kiếm những loài thực vật ít ỏi còn sót lại trên vùng đất khô cằn này. Thực đơn của chú rùa bao gồm hoa cúc sa mạc, hoa sậy và nhiều loại xương rồng gai. Với bộ hàm sắc nhọn thay vì răng, nó nghiền nát cả những thân cây cứng nhất để hút cạn từng giọt dinh dưỡng và độ ẩm cuối cùng. Nhưng ngay cả bậc thầy sinh tồn này cũng không thoát khỏi những nguy hiểm mà quá trình tiến hóa vẫn chưa giải quyết triệt để. Khi con rùa chậm rãi di chuyển dọc theo lòng sông khô cạn, một kẻ săn mồi đang theo dõi. Nó lướt đi như một dải ruy băng trên cát, để lại dấu vết hình chữ J đặc trưng. Đó là rắn đuôi chuồn đuôi trắng, hiếm khi dài quá 76 cm. Nó đã trở thành bậc thầy về chuyển động, thích nghi hoàn hảo với các luống của Mojave. Chuyển động độc đáo của Sidewinder cho phép nó nâng các bộ phận cơ thể lên, tránh bị bỏng do cát nóng và giữ thăng bằng trên bề mặt luống. Vảy cát và cặp sừng nhỏ phía trên mắt cho phép nó gần như hòa mình hoàn toàn vào bụi cây creosote. Ở đó, kẻ săn mồi chờ đợi, kết hợp sự kiên nhẫn tuyệt đối với một cú tấn công nhanh chóng và chí mạng. Khi hoàng hôn nhuộm màu bầu trời Mojave, một bóng ma nhỏ xuất hiện từ hang của nó dưới gốc cây Joshua. Cáo sa mạc, loài nhỏ nhất trong họ cáo ở Bắc Mỹ, chỉ nặng vỏn vẹn 2 kg. Nhưng đừng để kích thước của nó đánh lừa bạn. Nó là một kẻ săn mồi về đêm, được trang bị vũ khí tầng trăng, với những khả năng thích nghi đáng kinh ngạc để đối phó với sự khắc nghiệt của sa mạc. Đôi tai khổng lồ, gần bằng kích thước đầu, vừa là anten parabol, vừa là hệ thống lằn mát tự nhiên. Chúng bắt được những âm thanh nhỏ nhất, tiếng xào xạc của một con chuột túi giữa những bụi cây khô, tiếng thở yếu ớt của con mồi ẩn núp. Đồng thời, diện tích bề mặt lớn của chúng tản nhiệt nhanh chóng, duy trì nhiệt độ cơ thể ổn định trong những đêm dài co ro trong hơi ấm còn sót lại của sa mạc. Bàn chân của cao kít là một kiệt tác của sự thích nghi. Bộ lông dày bao phủ các miếng đệm của chúng giống như giày tuyết tự nhiên, cách ly chúng khỏi cát nóng và đá sắc nhọn. Nhờ vậy, chúng di chuyển nhanh nhẹn trên địa hình hiểm trở, tìm chỗ đứng trong cả cát tơi xốp và khe đá. Yên lặng như một bóng ma, chúng tiếp cận con mồi, sẵn sàng cho một cú nhảy chính xác, nhanh chóng và không sai sót. Khi săn những loài gặm nhấm nhanh nhẹn, cáo sa mạc kết hợp sự kiên nhẫn với tốc độ bùng nổ. Chúng có thể nhảy xa hơn 1 mét từ vị trí đứng yên và lao vào con mồi với độ chính xác chết người. Xương sống linh hoạt của nó cho phép xoay người đột ngột, đạt tốc độ lên tới 40 km/h. Trong màn đêm tĩnh lặng, cú tấn công của nó là khoảnh khắc sinh tử không báo trước.
Chế độ ăn của nó phản ánh bản chất cơ hội, một quy tắc vàng giữa sa mạc. Cáo sa mạc chủ yếu săn chuột túi, nhưng nó không hề tỏ ra sợ hãi với chuột túi, sóc đất, côn trùng hay thậm chí là các loài bò sát nhỏ. Đối với nó, bất cứ thứ gì nó có thể nuốt được đều là nguồn tài nguyên thiết yếu. Trong thế giới khắc nghiệt này, sự linh hoạt trong thực đơn chính là chìa khóa sinh tồn. Vào thời kỳ sung túc, cáo sa mạc chôn thức ăn thừa khắp lãnh thổ, tạo ra một mạng lưới kho dự trữ, tạo nên sự khác biệt giữa sự sống và cái chết trong thời kỳ khan hiếm. Nó thậm chí có thể sống sót mà không cần uống nước, lấy toàn bộ độ ẩm từ con mồi. Thận của nó cô đặc chất thải đến mức tối đa và hệ hô hấp của nó phục hồi độ ẩm từ mỗi hơi thở. Không phải tất cả cư dân của Mojave đều chạy trốn khỏi cái nóng. Một số loài tận dụng chính mặt trời để sinh tồn, lướt trên những luồng khí nóng bốc lên như những thang máy vô hình. Diều hâu đuôi đỏ bay cao hơn 300 mét, với sải cánh lên tới 5 mét và tầm nhìn sắc bén gấp 8 lần con người. Chúng thống trị bầu trời khắc nghiệt này như một kỵ sĩ không bị gió thổi bay. Trong một thế giới được mặt trời bao bọc, việc tiết kiệm năng lượng là vấn đề sống còn. Thay vì vỗ cánh liên tục, diều hâu đuôi đỏ đã thành thạo nghệ thuật lướt. Chúng đọc bản đồ nhiệt của sa mạc, lướt trên những dòng hải lưu ấm áp, nâng chúng lên mà hầu như không tốn sức. Từ đó, chúng quan sát hàng km lãnh thổ, phát hiện ngay cả những chuyển động nhỏ nhất trên mặt đất. Mắt của chúng là công cụ săn mồi hoàn hảo. Mật độ dày đặc các tế bào cảm quan cung cấp hình ảnh sắc nét, trong khi các giọt dầu đặc biệt hoạt động như những bộ lọc tự nhiên, giảm độ chói và tăng độ tương phản. Nhờ vậy, ngay cả dưới ánh nắng chói chang, diều hâu vẫn phân biệt rõ ràng được sóc đất đang lẫn trốn, thỏ ló ra từ bóng tối, hay thằn lằn băng qua địa hình trống trải. Khi nhắm trúng mục tiêu, diều hâu điều chỉnh theo gió và lao xuống với tốc độ hơn 160 km/h. Móng vuốt của nó với lực hơn 90 kg tấn công con mồi như một chiếc búa chết người. Thực đơn của nó rất đa dạng. Động vật có vú nhỏ, rắn, thằn lằn và thậm chí cả chim đất. Với mỗi cuộc săn mồi thành công, nó lại khẳng định vị thế là ác chủ bài trên bầu trời của Mojave. Vào những lúc sung túc, diều hâu không lãng phí bất cứ thứ gì. Nó giấu con mồi trong các khe đá hoặc giữa các cành cây, tích trữ thức ăn để chống chọi với sự khan hiếm. Một chu kỳ không ngừng nghỉ vốn là quy luật của sa mạc. Tính cơ hội kết hợp với các chiến lược săn mồi tài tình là chìa khóa giúp loài chim này sống sót qua những mùa nắng nóng. Làm tổ giữa sa mạc rất khó khăn, nhưng diều hâu đuôi đỏ đã thích nghi. Các cặp chim chọn cây Joshua hoặc những tảng đá cao, thoáng mát và râm mát để giảm bớt cái nóng. Mùa sinh sản được tính toán chính xác để trùng với thời điểm con mồi dồi dào, đảm bảo những chú chim non lớn lên đúng vào lúc thức ăn dồi dào nhất, một cơ hội vàng để thế hệ mới có thể cất cánh bay cao. Vào lúc bình minh, nhiều loài ẩn mình trong bóng tối, nhưng một số loài lại tận dụng chính sức nóng để săn mồi. Bên dưới một gờ đá sa thạch, một con rắn đuôi chuông lưng kim cương phương Tây nằm yên lặng, dài hơn 5 mét và nặng tới 4-5 kg. Nó là sản phẩm của 6 triệu năm tiến hóa, một sát thủ máu lạnh biến sức nóng thành vũ khí chết người. Ẩn mình giữa hai mắt và lỗ mũi là những cơ quan cảm nhận nhiệt độ chính xác đến mức chúng có thể phát hiện ra sự chênh lệch chỉ 0,3 độ C. Nhờ những cơ quan này, rắn nhìn thấy tín hiệu nhiệt như chúng ta nhìn thấy ánh sáng. Trong bóng tối hoàn toàn, một con chuột hoặc một con chim nhỏ hiện rõ trước đôi mắt vô hình của nó. Mọi chuyển động của con mồi đều được ghi lại trên bản đồ nhiệt sinh học của nó. Khi thời cơ đến, cú tấn công của rắn đuôi chuông là một kiệt tác cơ học. Những chiếc răng nanh rỗng, sắc nhọn như kim của nó xuyên qua mô trong chớp mắt và tiêm nọc độc sâu vào cơ thể con mồi. Nọc độc, một hỗn hợp phức tạp của các enzyme, ngay lập tức phá hủy các tế bào, làm tê liệt và bắt đầu phân hủy sinh vật từ bên trong.
Con mồi không có cơ hội trốn thoát trong vở kịch sinh tử này. Nọc độc không chỉ giết chết mà còn khởi động quá trình tiêu hóa trước cả khi bữa ăn bắt đầu, giúp tiết kiệm năng lượng quý giá. Đó là trí tuệ của sự tiến hóa, làm bất động con mồi và đồng thời biến xác chết thành một bữa ăn đã được nấu chín sẵn. Với chiến lược này, rắn đuôi chuông đảm bảo rằng mỗi cuộc săn mồi thành công đều mang lại lợi ích tối đa cho sự sống còn của nó. Vào những tháng lạnh hơn, rắn không ngủ đông mà thay vào đó sử dụng chiến lược điều hòa nhiệt độ theo hành vi. Chúng phơi phần lưng sẫm màu ra ánh nắng buổi sáng để hấp thụ nhiệt và ẩn mình vào bóng râm khi nhiệt độ quá cao. Khi đạt đến phạm vi nhiệt độ tối ưu, cơ thể rắn trở nên nhanh nhẹn và phản xạ chính xác hơn. Nhiệt độ, mối nguy hiểm đối với rất nhiều loài, lại trở thành đồng minh của kẻ giết người máu lạnh này. Khả năng phòng thủ của rắn đuôi chuông không chỉ giới hạn ở nọc độc. Ở đầu đuôi, chiếc chuông đặc trưng tạo ra những âm thanh từ tiếng rì rầm đến tiếng vò vè, đe dọa có thể nghe thấy từ khoảng cách lên đến 18 mét. Đó là một lời cảnh báo rõ ràng, giữ khoảng cách. Hệ thống âm thanh này cho phép rắn đuôi chuông tránh những cuộc đối đầu không cần thiết, giảm nguy cơ bị thương và tiết kiệm năng lượng cho những cuộc săn mồi quyết định. Chiến lược săn mồi của rắn đuôi chuông phản ánh nhịp điệu khắc nghiệt của sa mạc. Khi trong mây, con mồi rất dồi dào và chúng có thể nuốt chửng một con vật tương đương 25% trọng lượng cơ thể chỉ bằng một cú đớp, rồi ẩn núp hàng tuần để tiêu hóa. Khả năng ăn uống và nhịn ăn trong thời gian dài cho phép chúng tiết kiệm năng lượng trong thời kỳ khan hiếm. Ở Mojave, đây chính là chìa khóa để sinh tồn. Khi rắn đuôi chuông lưng kim cương bất động, sự hiện diện của nó đã định hình hành vi của vô số sinh vật nhỏ xung quanh. Mối liên kết giữa kẻ săn mồi và con mồi đang xen cả trên mặt đất lẫn trên không. Và khi màn đêm buông xuống Mojave, một thợ săn cánh rộng xuất hiện. Cú sừng lớn, chúa tể thầm lặng của màn đêm. Từ trên ngọn cây Joshua cổ thụ, cú sừng lớn rà xuống, sải cánh dài 1-5 mét lướt đi nhẹ nhàng trong không trung. Cao 60 cm và nặng hơn 2 kg. Đây là một thợ săn đêm đáng gờm. Những chiếc lông đặc biệt trên cánh của chúng phá vỡ các luồng không khí, loại bỏ mọi âm thanh. Chuyến bay yên lặng của cú sừng biến bóng tối thành vũ khí, cho phép nó tiếp cận con mồi mà không báo trước. Khuôn mặt tròn của nó hoạt động như một tấm gương âm thanh, truyền sóng âm đến đôi tai bất đối xứng, cho phép nó xác định chính xác vị trí của con mồi. Nó có thể phát hiện một con chuột di chuyển giữa những chiếc lá khô từ khoảng cách hơn 90 mét, ngay cả trong bóng tối hoàn toàn. Những chùm lông phía trên tai không phải để nghe, mà để ngụy trang và giao tiếp. Đôi mắt của cú sừng lớn là một kiệt tác của sự tiến hóa. Hình dạng ống của chúng tối đa hóa khả năng thu nhận ánh sáng và võng mạc chứa đầy tế bào hình que nhảy hơn gấp 100 lần so với con người. Nhờ đó, trong những cảnh quan gần như không có trăng, nó có thể nhìn rõ những nơi mà con người chỉ thấy bóng tối. Khả năng nhìn ban đêm đó khiến nó trở thành bậc thầy thực sự của bóng tối. Không giống như họ hàng sống trong rừng, cú sừng lớn ở Mojave chọn những chỗ đậu thoáng đãng. Từ đó, nó quan sát đồng bằng rộng mở, lắng nghe từng âm thanh nhỏ nhất. Chế độ ăn uống đa dạng của loài cú này phản ánh tính cơ hội của nó. Côn trùng, động vật gặm nhấm, thỏ, chồn hôi và thậm chí cả những loài chim săn mồi nhỏ hơn. Trong chu kỳ khắc nghiệt của sa mạc, bất kỳ con mồi nào cũng trở thành thức ăn. Vũ khí tối thượng của cú là bộ móng vuốt đáng sợ, có khả năng tạo ra áp lực lên tới hơn 227 kg trên mỗi mét vuông. Khi chúng khép lại, cái chết gần như xảy ra ngay lập tức. Một chiến lược thiết yếu ở một nơi mà tiếng kêu có thể thu hút động vật ăn xác thối. Chỉ trong chớp mắt, cuộc săn mồi kết thúc. Và trên bầu trời đêm, cú sừng lớn tiếp tục tuần tra, duy trì sự cân bằng của hệ sinh thái. Khi cú lặng lẽ bay lượn trên bầu trời, từng sinh vật nhỏ bé,
lần lượt xuất hiện trên mặt đất. Mojave hoạt động như một chiếc đồng hồ phức tạp, nơi ngày và đêm phân chia kẻ thống trị: rắn, cáo, cú. Mỗi loài đều làm chủ thời gian của riêng mình, dệt nên một bản giao hưởng sinh tồn bất tận giữa sự bền bỉ và khả năng thích nghi. Chậm rãi tiến bước trên bãi cát nóng bỏng, một sinh vật lốm đốm đen và cam hiện ra như một bức tranh khảm sống động. Đó là quái vật Gila, loài thằn lằn độc lớn nhất Bắc Mỹ. Dài gần 60 cm và nặng hơn 2 kg. Nó không dựa vào tốc độ mà dựa vào một cách tiếp cận khác. Một chiến lược chậm mà chắc, kết quả của hàng triệu năm tiến hóa. Lớp da cam, hồng và đen của nó vừa là lớp ngụy trang hoàn hảo, vừa là một lời cảnh báo công khai. Bất động, nó hòa mình vào thảm thực vật sa mạc loang lổ. Nhưng khi kẻ thù đến gần, những màu sắc rực rỡ đó hét lên một thông điệp cảnh báo. Ta có nọc độc, tránh xa ra. Trong một thế giới bị chi phối bởi tốc độ, Gila chọn sự lộng lẫy để tự vệ. Hệ thống nọc độc của Gila khác với rắn. Nó không tìm nọc độc qua nanh rỗng, mà chảy qua các rãnh răng từ tuyến nước bọt ở hàm dưới. Nó cắn mạnh và giữ chặt con mồi, cho phép nọc độc từ từ thấm vào máu. Quá trình đầu độc diễn ra chậm nhưng chắc chắn, có khả năng làm tê liệt các loài động vật nhỏ và ngăn chặn cả những loài săn mồi lớn. Quái vật Gila là bậc thầy về tiết kiệm năng lượng. Nó có thể sống sót chỉ với 3 bữa ăn lớn mỗi năm. Chất béo dự trữ trong chiếc đuôi dày và khắp cơ thể cho phép nó chịu đựng nhiều tháng không hoạt động. Khi cần săn mồi, chúng dựa vào khứu giác tuyệt vời của mình. Chiếc lưỡi chẻ đôi của chúng liên tục ném không khí, truyền thông tin đến cơ quan Jacobson tinh tế. Hành vi của Gila là bằng chứng sống động cho triết lý ít nhưng nhiều. Chúng chỉ xuất hiện vào mùa xuân và mùa thu, khi nhiệt độ ôn hòa cho phép chúng hoạt động trong nhiều ngày. Hơn 90% thời gian chúng ở trong hang mát mẻ hoặc các khe nước sâu. Khối lượng cơ thể lớn giúp chúng giữ nhiệt, nhưng cũng buộc chúng phải tự điều chỉnh bằng cách rút lui xuống lòng đất, chờ đợi thời điểm thích hợp. Khi quái vật Gila kiên nhẫn tiến lên, tìm kiếm thức ăn, sự hiện diện chậm rãi của nó sẽ kích hoạt hiệu ứng domino. Các loài nhỏ hơn trong khu vực xung quanh thay đổi hành vi, trở nên thận trọng hơn trước một kẻ săn mồi chậm chạp, nhưng chắc chắn. Trong chuỗi sinh tồn của Mojave, ngay cả những sinh vật quý hiếm như Gila cũng giúp duy trì sự cân bằng mong manh của sa mạc. Dưới bóng cây Joshua khổng lồ, nơi đất giữ được nhiều độ ẩm hơn nhờ mưa, một con thỏ đuôi bông vẫn bất động. Đôi tay dài của chúng xoay tròn như anten radar, theo dõi mọi âm thanh trong gió. Nhỏ bé, chỉ nặng chưa đến 5 kg. Loài thỏ này sở hữu khả năng thích nghi phi thường, cho phép chúng hấp thụ chất dinh dưỡng từ thảm thực vật thưa thớt, đôi khi thậm chí còn độc hại. Tai của thỏ đuôi bông là một công cụ sinh tồn đa năng. Chúng phát hiện tiếng vỗ cánh gần như không thể nghe thấy của cú hoặc sự di chuyển lén lút của cáo. Đồng thời, mạng lưới mạch máu dày đặc trong tai của chúng hoạt động như một hệ thống làm mát. Vì vậy, ngay cả khi cái nóng khắc nghiệt buộc nhiều con phải ẩn náu, thỏ vẫn có thể hoạt động dưới ánh nắng sa mạc. Trong môi trường nghèo dinh dưỡng, hệ tiêu hóa của thỏ là một kỳ quan tiến hóa. Chúng thực hiện quá trình dinh dưỡng thứ sinh, tạo ra các mô mềm giàu dinh dưỡng và tiêu thụ chúng ngay lập tức. Bằng cách này, thức ăn đi qua hệ tiêu hóa 2 lần, chiết xuất lượng protein và nước tối đa từ thảm thực vật thưa thớt. Với chiến lược này, thỏ có thể sống sót bằng cách ăn cỏ khô do những con khác bỏ đi. Chiến lược kiếm ăn của thỏ đuôi bông thay đổi theo mùa. Vào mùa xuân, khi hoa dại nở, chúng chọn những chồi non và hoa bổ dưỡng. Trong suốt thời gian còn lại của năm, chế độ ăn của chúng chủ yếu bao gồm lá cứng và thân cây có gai, thậm chí cả những loại chứa độc tố mà nhiều loài động vật ăn cỏ không thể chịu đựng được.
Sự linh hoạt này cho phép chúng tận dụng mọi nguồn tài nguyên khó lường trong sa mạc. Khả năng sinh sản của thỏ phản ánh sự khắc nghiệt của Mojave. Trong những năm mưa thuận lợi, thảm thực vật phong phú, thỏ cái có thể sinh nhiều lứa, sử dụng thức ăn sẵn có để nuôi con. Tuy nhiên, trong thời kỳ hạn hán nghiêm trọng, chúng giảm mạnh hoặc ngừng sinh sản hoàn toàn, tiết kiệm năng lượng để tồn tại. Đó là một chiến lược thông minh để thích nghi với những chu kỳ không thể đoán trước. Thỏ đuôi bông sở hữu khả năng tiết kiệm nước phi thường. Chúng hiếm khi uống trực tiếp. Chúng lấy nước từ thực vật mà chúng ăn vào lúc bình minh hoặc hoàng hôn, khi chúng chứa nhiều nước nhất. Thận của chúng cô đặt chất thải đến mức tối đa, tạo ra phân cực kỳ khô. Vì vậy, ngay cả dưới cái nóng thiêu đốt, chúng vẫn duy trì được sự cân bằng sinh lý cần thiết để sinh tồn. Khi chạy trốn khỏi nơi trú ẩn, thỏ đuôi bông không chạy theo đường thẳng. Nó chạy ngoằn ngoèo, khiến kẻ săn mồi khó có thể đoán trước được hướng đi. Và chiếc đuôi trắng nhấp nháy phía sau chính là vũ khí cuối cùng của chúng. Một tia sáng đánh lạc hướng sự chú ý khi con vật biến mất vào bóng tối. Trong trò chơi sinh tử này, mỗi bước nhảy đều là một cơ hội để sống sót. Khi hầu hết các loài động vật nhỏ ẩn mình dưới ánh nắng gay gắt giữa trưa, một cẩm hình bóng táo bạo xuất hiện. Sóc đất linh dương, chỉ nặng 140 gram, dám mạo hiểm ra mặt đất, có nhiệt độ trên 48 độ C. Bí quyết sinh tồn của chúng là biến cơ thể thành một cái bóng di động. Chúng áp bụng được bao phủ bởi lớp lông mịn vào các nóng bỏng, giải phóng nhiệt lượng dư thừa để bảo vệ các cơ quan nội tạng mỏng manh. Ngoài cơ thể, sóc còn có một tấm chắn nắng tự nhiên, chiếc đuôi dài và rậm rạp. Bằng cách đặt nó lên lưng và đầu, nó có thể giảm tới 40% lượng nhiệt hấp thụ từ mặt trời, mặt dưới phản xạ bức xạ. Trong khi mạng lưới mạch máu dày đặc giúp tản nhiệt. Kết hợp với khả năng di chuyển nhanh chóng trong bóng tối, sóc đất có thể tiếp cận những nguồn tài nguyên mà những loài khác không dám tìm kiếm. Chế độ ăn của sóc đất là một bài học về sự linh hoạt. Vào mùa xuân, chúng ăn hoa dại và chồi non để lấy cả chất dinh dưỡng và nước. Nhưng quanh năm, chúng cũng săn côn trùng, ăn trứng, gà con và thậm chí cả xác thối. Các túi má cho phép chúng thu thập thức ăn nhanh chóng, lấp đầy chúng chỉ trong vài phút tiếp xúc với mặt đất nóng bỏng. Các túi má có thể mở rộng, có thể chứa một lượng lớn hạt giống và nguyên liệu thực vật, cho phép sóc vận chuyển thức ăn trở lại hang ngay lập tức. Chỉ trong bóng râm an toàn, chúng mới nhai và xử lý thức ăn, tiết kiệm từng giây quý giá trên bề mặt. Nhờ hệ thống dự trữ này, sóc duy trì năng lượng trong thời kỳ sa mạc khan hiếm. Khả năng sinh lý của sóc đất đạt đến mức phi thường. Chúng hầu như không uống nước, lấy độ ẩm từ mô thực vật và sản xuất nước trao đổi chất. Thận của chúng cô đặt chất thải đến mức tối đa và hệ hô hấp của chúng phục hồi độ ẩm với mỗi hơi thở. Hang của nó, với nhiều lối vào và ra, không chỉ duy trì nhiệt độ mát mẻ mà còn đóng vai trò như một kho chứa và pháo đài chống chọi với cái nóng và cái lạnh. Bên dưới lớp cát nóng bỏng, một thế giới khác mở ra. Hệ thống đường hầm của sóc duy trì nhiệt độ ôn hòa quanh năm, bảo vệ nó khỏi bề mặt khắc nghiệt. Nó vừa là nơi nuôi dưỡng con non, vừa là kho chứa thức ăn và cũng là một pháo đài an toàn. Trong sự mát mẻ dưới lòng đất đó, loài gặm nhấm nhỏ bé này tìm thấy lợi thế trước cái nóng chết người của bề mặt đất. Nó lao vút như tia chớp qua bóng tối, thể hiện sức sống mãnh liệt. Bằng cách tận dụng thời điểm khắc nghiệt nhất trong ngày, buổi trưa nóng nực chứng minh rằng sinh tồn chính là nghệ thuật thích nghi. Hình ảnh táo bạo đó khép lại hành trình xuyên qua Mojave, nơi ngay cả những sinh vật nhỏ bé nhất cũng phải thách thức những điều không tưởng. Câu chuyện về sự sống ở Mojave là minh chứng sống động cho sức mạnh của sự tiến hóa. Khi con sóc biến mất,
Vào hang, đôi mắt vàng lấp lánh từ lối vào của một đường hầm bỏ hoang. Cú đào hang chỉ dài khoảng 25 cm, sở hữu kỹ năng săn mồi, tương đương với bất kỳ loài chim săn mồi nào. Chúng chọn bóng tối và lòng đất làm nơi săn mồi, minh họa cho một trong những chiến lược kỳ lạ nhất của sa mạc. Không giống như những họ hàng sống trên cây, cú đào hang đã tiến hóa để săn mồi trực tiếp trên mặt đất. Đôi chân dài và khỏe cho phép chúng chạy với tốc độ đáng kinh ngạc, đuổi theo côn trùng, bò sát, nhỏ và thậm chí cả động vật gặm nhấm. Mặc dù chúng bay khi cần thiết, nhưng hầu hết thành công của chúng đều diễn ra trên mặt đất, nơi sự kết hợp giữa tốc độ và sự bất ngờ khiến con mồi không có cơ hội phản ứng. Cú đào hang thường trú ngụ trong những hang do xốc đất hoặc chó đồng cỏ bỏ hoang. Chúng biến chúng thành tổ, kho chứa thức ăn và nơi trú ẩn với nhiều lối thoát. Khi bị đe dọa, chúng phát ra tiếng rít bắt chước tiếng rắn, đuôi chuông một cách thuyết phục. Nhiều loài săn mồi thường lùi lại, tránh đối đầu trong không gian chật hẹp. Đây là bằng chứng của trí thông minh, sinh tồn tinh tế. Trên một tảng đá ngập tràn ánh nắng, con thằn lằn cổ vòng đực khoe sắc xanh lam, vàng và lục lấp lánh như một viên ngọc giữa sa mạc xám xịt, dài hơn 30 cm. Thân hình vạm vỡ của nó là một tuyên ngôn về lãnh thổ. Màu sắc rực rỡ không chỉ thể hiện sức mạnh mà còn điều hòa nhiệt độ, phản chiếu ánh sáng mặt trời, như thể nó đang tuyên bố: đây là lãnh thổ của ta. Chiến lược săn mồi của thằn lằn cổ vòng kết hợp sự kiên nhẫn với tốc độ bùng nổ. Khi lao về phía trước, nó dựng đứng hai chân và chạy với tốc độ gần 25 km/h như một con khủng long tí hon băng qua sa mạc. Kiểu chạy này cho phép nó nhanh nhẹn và luôn để mắt đến những con thằn lằn nhỏ, côn trùng và thậm chí cả gà con trong những khung cảnh gợi nhớ đến kỷ Jura giữa lòng Mojave. Thằn lằn cổ vòng biến địa hình đá thành một chiến trường thực sự. Con đực thể hiện sức mạnh của mình bằng những động tác chống đẩy, đẩy ngực liên tục, hoặc những trận chiến dữ dội có thể gây ra những thương tích nghiêm trọng. Màu sắc rực rỡ của chúng trong mùa sinh sản vừa là một lời tuyên bố về lãnh thổ, vừa là thước đo sức khỏe di truyền, thu hút bạn tình và giữ chân đối thủ. Những sinh vật rực rỡ này chứng minh rằng sự sống không chỉ tồn tại mà còn phát triển với vẻ đẹp và sự phức tạp. Mojave trông có vẻ cằn cỗi, thực chất là một bảo tàng sống về sự tiến hóa, nơi mỗi loài đều là minh chứng cho khả năng thích nghi phi thường. Từ báo sư tử đến thỏ nhỏ, tất cả chúng đều dệt nên bức tranh sinh tồn đa dạng nhất hành tinh. Giữa cái nắng như thiêu đốt và những cơn gió khô rát của sa mạc Mojave, sự sống vẫn không ngừng vươn lên. Mỗi loài vật, dù nhỏ bé hay hùng mạnh, đều góp phần tạo nên bản hùng ca về sức chịu đựng và thích nghi phi thường. Sa mạc Mojave, Tây Nam Hoa Kỳ, không chỉ là vùng đất khắc nghiệt, mà còn là minh chứng cho vẻ đẹp bền bỉ của thiên nhiên hoang dã. Hành trình khám phá nơi đây khép lại, nhưng câu chuyện về sự sống giữa hoang mạc vẫn còn mãi vang vọng.